Xin chào, chúng mình là kênh phỏng vấn Hết Đây. Tiền bạc luôn là một vấn đề quan trọng trong tình yêu. Khi đi hẹn hò thì ai là người nên trả tiền để vừa lãng mạn và vừa công bằng? Chúng ta hãy cùng tìm câu trả lời nha. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. A few moments later. Chào bạn, thì không biết là bạn tên gì và đến từ đâu hả? Mình tên là Thịnh, mình đến từ Thủ Đức. Thịnh đến từ Thủ Đức. Thì không biết Thịnh có người yêu chưa ha? Mình có rồi. Rồi, vậy là có rồi. Vậy thì trong quan điểm tình yêu của bạn là cái người nam á, người ta nói là luôn phải trả tiền khi đi hẹn hò, thì bạn suy nghĩ như thế nào? Mình nghĩ quan điểm này thì nó cũng không hẳn là đúng. Tại vì nam nữ thì nó gọi là cũng bình đẳng đi. Đúng rồi. Thì nam cũng có, thì nữ sẽ có cũng trả, nhưng mà sẽ là một dịp khác. Có thể là một món quà hay là một ly chai nước thôi cũng được. Thì mình nghĩ cái đó thì nó cũng vui. Bản thân mình ấy, lần đầu gặp á, mình sẽ share tiền. Còn về sau thì tính sau. Em nghĩ là nên kiểu share đều ra một tí, hoặc là kiểu một người trả cái này một người trả cái kia ấy, cho nó gọi là có một sự công bằng một xíu. Còn em? Còn đối với em á, thì cái này cũng phải tùy trường hợp nữa. Kiểu là những bữa ăn đi đầu á, thì người đàn ông phải gọi là trả cho người phụ nữ đầu tiên. Tại vì đó là thể hiện sự tinh tế của mình và sự ga lăng nữa. Còn những bữa ăn sau thì mình có thể gọi là share đều ra, hoặc là người phụ nữ muốn thì mình sẽ share ra, còn nếu mà không thì mình cũng tự trả thôi. Tại vì đối với em nha, là tụi em thì cũng hay làm như vậy. Điều đó là điều bình thường đối với mình. Tại vì đa số là tại vì mình làm bạn này giữ tiền hết trơn rồi nên là mình không biết phải nói sao. Nhưng mà điều đó là đương nhiên, chắc chắn rồi. Còn bạn nữ thì nghĩ như thế nào? Em nghĩ là điều hiển nhiên. Hiển nhiên. Hiển nhiên hả? Theo quan điểm của mình thì nếu như mà một người đàn ông người ta chủ động, người ta mời mình đi á, ai mời thì người đó sẽ là người trả tiền. Thì thí dụ có thể người ta mời mình đi buổi đầu tiên thì người ta trả tiền, nhưng mà sau đó mình có thể mời lại người ta đi. Dịp mà lần đầu gặp gỡ thì nên là hầu hết thì kiểu đàn ông nên là sẽ trả tiền và để thể hiện được cái sự ga lăng đối với lại là người phụ nữ. Còn về những cái dịp sau thì mình thấy là cái này là cũng tùy quan điểm vào mỗi người. Theo mình thì kiểu nó cũng không có đặt quá vấn đề nặng về cái việc mà phải trả tiền. Không, mình nghĩ thì cái điều đó thì trả tiền cái điều đương nhiên. Em nghĩ là cái này thì mỗi người mỗi quan điểm khác nhau, nhưng mà em sẽ không để cho bạn nam trả tiền quá nhiều lần. Chẳng hạn như 10 lần đi thì em sẽ chỉ để cho bạn trả khoảng 7 lần thôi, còn lại thì em vẫn chủ động. Em thấy đúng rồi. Nếu mà là em thì kiểu phần lớn là sẽ là con trai trả tiền, nhưng mà lâu lâu thì em cũng sẽ ngỏ lời muốn trả tiền vậy đó. Nhưng mà em thấy cái quan điểm đó đúng. Ok, còn bạn? Em thì em nói chung là em thấy cũng hên xui, tùy từng độ tuổi á. Nếu mà sinh viên đồ thì chắc là sẽ share. Còn khi mà người ta trưởng thành hơn thì người ta đi làm này kia thì em nghĩ đàn ông thì nó nên là người chủ động. Còn nếu như mà trong lần đầu mà đối phương của bạn đề nghị cho bạn share tiền ra làm đôi thì bạn nghĩ sao? Mình nghĩ thì nếu mà như vậy thì đối phương giữ ý tứ gì thì cũng được. Thì Quá là tốt luôn. quá là tốt. Quá là tuyệt vời. Có hai trường hợp, nếu mà bạn nam bạn ấy đồng ý cho mình share thì mình sẽ share. Còn nếu mà trường hợp thứ hai là bạn ấy bảo là để bạn ấy trả cho, thì lần sau thì sẽ là mình mời. Em thấy cũng bình thường. Tại nếu mà kiểu tùy trường hợp, nếu mà kiểu trong lúc mới quen thì nó sẽ hơi kỳ, nhưng mà trong lúc mà thời gian kiểu quen lâu rồi thì đây là chuyện bình thường thôi Cái đối phương của mình họ muốn share tiền thì các bạn nghĩ như thế nào? Mình nghĩ đó là sự sòng phẳng, tôn trọng nhau. Nếu mà mới đầu mà gặp nhau thì đi chơi thì share tiền với nhau thì chuyện đó cũng hơi bình thường đối với mình. Còn đối với bạn? Cũng bình thường, share tiền cũng không có vấn đề gì hết. Mình nghĩ là nếu mà theo mình thì là một người đàn ông thì mình sẽ kiểu dành cái phần mà trả tiền đó cho bản thân mình. Còn sau đó thì vào những buổi hẹn kế tiếp thì bạn nữ muốn share thì mình ok, mình thoải mái thôi. Là mình sẽ hẹn thêm những buổi sau. Mình nhân dịp đó để mình hẹn thêm những buổi sau. Không thì mình cứ trả đi rồi mốt bạn nữ rủ lại thì bạn nữ tôn trọng mình thì trả trước cũng được, làm sao? Nếu mà share tiền thì đối với bản thân mình thì ok, người ta muốn share thì mình sẽ share thôi.
Nhưng mà theo quan điểm của mình thì ai mời thì người đó sẽ trả. Cái này thì em cũng vẫn hoan hỉ thôi, nhưng mà em là kiểu chắc là mình cũng có một cái nhìn hơi khác đối với bạn này. Nếu mà trong lần đầu hẹn hò mà đối phương họ đề nghị là share bill, Em đi về luôn. Còn bạn? Em vui vẻ thôi. Share rồi thích luôn. Còn nếu mà hai bạn quen lâu dài với nhau rồi thì mình nên chia như thế nào là hợp lý nhất? Về nếu mà mình quen lâu dài với nhau rồi ấy, thì mình nên bàn bạc vấn đề này, thì mình cứ thẳng thắn với nhau thôi. Ví dụ như khi nào mình có hôm đó mình lãnh lương hay mình nhiều gì đó thì mình lo. Thì còn bữa nào mình kẹt quá thì mình nói thẳng với người yêu của mình. Thì quan điểm hai người thì người ta chia sẻ với nhau thì mình nghĩ là sẽ hợp hơn. Chia sẻ, trao đổi thẳng thắn với bạn đối phương. Đúng rồi. Quỹ của hai người luôn á, nhưng mà cùng chung vào một luôn á. Rồi lấy từ tiền đấy ra. Là một quan điểm rất là hay. Dạ. Các bạn nam bây giờ mình suy nghĩ là có thể là các bạn cũng đang trăn trở lắm á, khi những bạn nữ mà họ đồng ý share tiền là tốt lắm luôn á. Những lúc mà kiểu khó khăn quá ấy, thì sẽ là share 50-50 luôn, còn không thì sẽ là kiểu share kiểu một là bạn nam thì bình thường sẽ là trả hết, còn không thì là sẽ là share, kêu em share kiểu như là 1/3 bữa ăn kiểu vậy. Tại bạn nó giữ tiền hết, quen lâu rồi chắc chắn rồi. Là bạn nữ sẽ giữ tiền hết. Tụi em ở chung thì quản lý chi tiêu nó sẽ tầm đâu đó thì em sẽ giải quyết hết. Là bạn quản lý chi tiêu nó sẽ dễ hơn. Dạ đúng rồi. Chắc là 50-50, ý là theo quan điểm của mình, hoặc là mình là đàn ông thì mình sẽ có thể là trả hết luôn. Dạ. Không, mình nghĩ thì độc lập cũng là tốt, nhưng mà mình nghĩ thì con trai mình thì nên chủ động. Trong tình yêu thì mình vẫn là luôn là người chủ động thì tốt nhất. Thực ra là hai người mà quen lâu rồi thì thường thì những người bạn trước của mình thì đa phần là các bạn sẽ là người trả. Thì mình cũng sẽ chủ động trả trong một số trường hợp, nhưng mà thường là các bạn là người chủ động trả. Quen nhau lâu thì em nghĩ là cái vấn đề này cũng dễ để mình trao đổi với nhau thôi. Em nghĩ là cái này mình cũng xuất phát từ hai bạn, sở thích của hai bạn hoặc là ý muốn của hai bạn trong một mối quan hệ. Em nếu mà là em thì em là một người nữ trong mối quan hệ thì em sẽ kiểu phần lớn thì vẫn là bạn em trả tiền, nhưng mà lâu lâu em cũng sẽ chủ động. Em cũng sẽ chủ động share hoặc là em sẽ bao bạn ấy. Dạ. Hoặc là dành tặng những món quà cho bạn ấy. Dạ đúng. Còn bạn? Dạ em cũng em thì thường em hay chủ động hơn. Dạ. Nào bữa này em không có thì bạn thì em sẽ đưa tín hiệu ha. Là trao đổi thẳng thắn với bạn. Dạ. Thường là chắc là vậy. Mình nghĩ nếu mà quen nhau lâu rồi thì nếu mà tiền bạc thì chắc sẽ là không quan trọng đâu. Tại vì nếu mà mình nghĩ cái đó bạn nam sẽ là người chủ động trả khi mà bạn đó muốn lâu dài hơn trong mối quan hệ đó. Nhưng mà nếu mà bạn nữ có kiểu giống như thương bạn này thì sẽ có biết nghĩ, suy nghĩ nó sẽ khác hơn. Là cũng sẽ đồng lòng với nhau. Đó. Còn bạn? Mình cũng muốn đồng lòng, hai bên đều đồng lòng với nhau, đều share tiền chung với nhau. Share tiền cho thoải mái. Dạ, đúng. Trong tất cả các lần hẹn hò, hoặc dùng chung một quỹ nào đó. Dùng chung một quỹ. Đó. Cảm ơn hai bạn đã đến với buổi phỏng vấn ngày hôm nay nha. Rồi, cảm ơn hai bạn rất nhiều. Chúng mình đã nghe rất nhiều những quan điểm. Còn bạn thì sao? Bạn suy nghĩ như thế nào? Hãy bình luận phía bên dưới để chúng mình biết chứ nha. Nhớ like, share và subscribe để theo dõi những video thú vị tiếp theo. Bye bye.